victory in their sights, I'm sure, as they step out onto the pitch for this one. Yeah, I think the strikers have got a point to prove because one or two of them passed up opportunities that on another day you'd have expected them to anh em nó cánh nhớ chạy về hốt anh. Chịu nhẹ đó, bấm hết cây luôn. Tight against the touchline, and pretty clear that it was going to end up with a throw-in. Biết biết vị trí gì luôn. Em đá vị trí nào vậy? Tôi đá đại free rom luôn. Ôi. Hay quá. Supporting player alongside. So this is how this team can play. Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, it's just a risk that they might get caught. Như đó một là bắn qua hậu vệ luôn chứ để hậu vệ theo không có bằng được. Vị trí của mình là cái cờ là gà tờ. That is a cheap piece of play to give the ball away like that. Suzuki. The challenge, he made the block. Now Kwan. Suzuki attacking well here. Going to cross it, and he claims the cross. It was, well, there's nothing's ever straightforward for goalkeepers, but he's not been challenged. Suzuki ơi, anh ở dưới em ơi. Here's Son Young. Đó hay quá, sút quá đẹp. Wow, kỹ thuật. Đâu gì được quá assist vậy. And what a strike that is. Two keepers wouldn't have stopped that top left. Brilliant. May phải trả giá. And that has opened the scoring. 1-0 here. Ủa, cái gì đâu. Cắt. Here's Taylor. Con lợn này bắt trước tao mà được. And the goalkeeper has done well to stop that one. Đó, đẩy luôn. Now Kwan. Suzuki ơi vào giữa. À. Suzuki. Ôi. Brilliant technique in the tackle. Xuống đi, xuống đi. Sao thì chuyền cái nó đông quá sao đấy. Dưới là thằng rồi. Đủ. Được rồi. Để luôn. Here's Son Young. Rồi. Phải cái đường Rio là ấy. Chúng con có đi chuyền xa chính xác lắm, cứ chạy xa chuyền Xa nữa. Ăn thì bàn nữa chúng tôi mà vơi chọn ngay. Mày ăn. Change once more. Lợn này, đúng không? Chắc là em nó phải hay. Here's the shot at full extension. The goalkeeper makes the save. Vẫn còn em. Đẩy lên luôn. Đi vô. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Vào. Mà quẩy solo luôn. Nó tấn công như vụ bão. Nó phải cái ăn mừng. Ui dồi ôi. Sau nãy đá đông thì ăn nó giật nhất giả mà giờ mấy ông bạn yếu ao hết rồi đâu. Sút luôn. Rồi. Ý dù là một hậu vệ. Meret. Leicester ăn một trái. Gì mới gì vô hả? Chưa, 2-0 à. Ôi. Không còn thắng. Còn cả thế giới đi. Mỗi đội ăn không. Wow, tình thế giật lại từ em. Ở giữa.
Here's Tao đang đi. AFC từ on từ the mẹ ball. nó hút rồi. Suzuki. Hay quá. Quẩy đi để hết chúng có ngay. À Thấy không? Suốt. Keep possession with that header. He's got his shot off now. Từ để mình bỏ ra, đang vui mà Suzuki. ra giờ buồn lắm. Now it goes into the wider areas where they've got a winger hết waiting. rồi. Đấy. And that will be a throw. Mấy con gà. Mấy con gà. Là tiền đạo con của mình nó biết nó làm gì chẳng được. Taylor. Suzuki. Dân đi đi. Dưới luôn. Dưới luôn. Bộ mẹ trâu vậy. Đi bộ thôi. Hay quá. Son Young. Ôi sao tin tưởng nó Bộ vậy. mẹ thằng con cứ tưởng là thằng người. Taylor. Nó làm chạy chết mẹ luôn. Dưới. Suzuki. Hay quá. Ê! It's a good ball. They could Ghé be lên in. con. Hay mày. Com lên thần mẹ ơi. Đừng của em. And he's moved in Không sao, trying không sao. to Trong chưa jostle chưa. the opponent off his Chạy đi, stride. chạy đi. Á. Hay quá con ơi. Bọn nó ăn mình khó ấy. Đừng Time đùa. to be added on is just 1 minute. Một khi thần rùa đã nhập. Một khi áo đỏ nó mặc vào toàn thắng rồi không? Không, bắt bài thôi chứ chưa toàn thắng. Lala. Là lá. That's half À, time. ghi mệt đi. 2-0. Toàn bà lên menu và rên. Tunki đâu nào? Blend về. À, Varane à? Vardy. Meret. Thẻ. Ashley Young à? Một thẻ. Ashley Young tí ăn thẻ đỏ thì đẹp. And this is the start. Tại of bây the giờ mình second chơi mỗi half. trận đổi một form đi. Sao không khác nha. Chị bạn anh em ơi để dưới chết á. Here's Dexter. À, để với quậy trước rồi. Giving the opposition a problem with their interpassing. Nó cái FIFA này nó không hạn chế cầu vợ dưới. Nó đủ. Good vision to be able to switch. Không, đây pha này ba anh chị vậy là anh bị đuổi á. Không, khi nào mà thằng kia nó không chịu press mình chuyền vậy nó mới đuổi chứ. Taylor. Cái đó lâu quá không chơi. He's got out of the way of that slide tackle. Clever. He's Cái tính better đẹp usually kìa. at crossing that. Dạ lên, Defender lên. who got there first quite easily Thôi, thôi. actually. Mà He's lost the ball here. Được thằng rồi. Khải thằng Khải hất bóng lấy bóng đi. Đây để em cân á. Chết mẹ rồi. Goes for goal. Đấy The pass. anh bảo mà thần rùa một khi đã nhập thì một bán khó. That will be a Biết free mẹ ơi thẻ đỏ. Đó. kick. Ejected. Không sao, thằng ấy bên trên. Tiền đạo của mình không sao, tiền đạo không Tiền sao. đạo. They've got to try and defend this lead. A man light. Yeah, he's getting Lắp, some lắp. dirty looks as he goes off from his teammates because they've got to work really hard to maintain this lead now. Chết Ôi, mẹ. cái gì vậy? The shot's on. Wonderful save. Had to really reach out for that. That's a corner. Here's Son Young. Xử lý đi. Không cho nó lấy banh được. And it's going to be his throw Còn here. qua nó luôn rồi chạy tới trái banh chứ đâu có tranh chấp tay đôi với nó. They feel good about
about that. Đây. Really strong and clean tackle. Not a good challenge by the Thực defender. tế rồi. Room for the cross. Chịu đâu. Có một cái đây là làm nhanh nhất rồi. Dưới kìa. Trời ơi, năng sức. Có gì? Ui, vai cứt Let's đi take a ra heat yêu out of nhau the quá. situation for the moment with that interception. Chuyển. Turnover of possession here. Đây em về chụp lỗi ra. Ui, chụp lỗi đây. Nó xong rồi. Suzuki. Động mẹ chụp lỗi hết sang hay quá. Có công ở đây rồi. It's going to be a throw here. Đi. That's an easy interception Được luôn. because the pass wasn't really a very thoughtful one. Okay. Nó loạn hết cả lên. AFC on the ball. Trời ơi, gọi như vậy. Now the shot. Great save Đó. by a diving goalkeeper. Oh, he's off Mày the quá, form. Vardy. Jamie Vardy. Chạy lên. Here's Dexter. Một mình đứng Suzuki. 4 phần. Hết bên này. Hết rồi. Ôi. That's a corner. Ủa bộ mình tên BG hả? Low job. Tên nó không biết đọc sao vậy. Tries to punch it away. And here's the shot. There was danger, but he's cleared it. To keep the opposition dòng 16 pinned back, thủ để this hình throw lên. can help do that. Lala. Suzuki. Here's Song Yung. He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team. Ui, bỏ. Given the free kick. Nó đụng không hay á. Đi mẹ thằng trọng tài mất dậy vãi. Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad ball, as it turned out. Lala, what a fine save. How's he done that? It's a fantastic save. Okay. Đồ. Nó biến mình xuống nó chặn trước luôn trời. Vãi hết não. Suzuki. Here's Này thì rồi. Vô đây. Thế rồi. Của Ashley Young. keeping the ball. Song Yung. Chuyển đi Khai. Giving away possession. Đi cái quả như vậy cần gì để dê đó. Real good contest between these two as they jostle for Yeah. possession. Trời. Trong trời ơi video. Suzuki. Taylor. Mày phải chết. Nhiều thắng rồi. He's crossed it well. Rồi. Van Dijk. Phải có đội hình. Suzuki. Form này Able cánh to make tim nữa. good interception. Free kick in these closing minutes. Anh em lên hạng luôn, em mai đá deep 2 kìa. Không thể tin tưởng mấy ông họp được. Tried his luck from a long way out.
with the goalkeeper. Hai trái. That's finished here. Vừa đấy đá chật vật nha. 2-0 and a very good game it was. Goes for goal! And